Xin chào mọi người, mình là Hoàng Long. Và hôm nay mọi người hãy cùng mình ăn chơi sập Vũng Tàu 2 ngày 1 đêm với những món ăn ngon tuyệt và những điểm đến không thể bỏ lỡ khi du lịch Vũng Tàu. Hy vọng qua video này sẽ giúp cho các bạn có một buổi du lịch trọn vẹn nhất khi ghé thăm Vũng Tàu. Hãy nhớ xem hết video để không bỏ lỡ bất kỳ địa điểm nào nha. Đầu tiên thì về di chuyển, tụi mình xuất phát từ Sài Gòn lúc 5 giờ sáng qua phà Cát Lái. Đây là cách di chuyển dễ đi nhất và cũng nhanh nhất. Rất may là khi tụi mình tới thì phà đang chuẩn bị đi luôn nên không phải chờ phà một chút nào hết á. Sáng sớm thì phà cũng không quá đông. Ở trên phà ngắm nhìn cảng Cát Lái buổi tối nhìn đẹp thực sự luôn mọi người ạ. Cảng Cát Lái là một trong những cảng container lớn nhất và bận rộn nhất Việt Nam. Để khởi đầu cho một ngày mới thì tụi mình đã bắt đầu bữa sáng bằng bánh bông lan trứng muối, một món ăn đặc sản phải thử khi tới Vũng Tàu. Mình mua bánh ở số 8 đường Hoàng Hoa Thám, ở đây họ bán bánh đủ vị luôn, tha hồ chọn lựa. Mình đã chọn bánh bông lan trứng muối vị sô-cô-la, phải nói là nó quá là ngon. Điểm đầu tiên mà bọn mình tới trong hành trình đó chính là Bạch Dinh. Giá vé rất rẻ, chỉ 15.000 cho một người. Đi một chút xíu là tới. Cảnh ở đây lãng mạn với những bông hoa sứ nở rộ và những khung cảnh biển từ trên cao cùng căn biệt thự màu trắng đậm nét châu Âu. Mình sẽ giới thiệu một chút về Bạch Dinh. Bạch Dinh hay còn gọi là Villa Blanche là một công trình kiến trúc lịch sử nổi tiếng tại thành phố Vũng Tàu. Đây là một trong những địa điểm du lịch hấp dẫn nhờ sự kết hợp giữa vẻ đẹp kiến trúc cổ kính và vị trí đắc địa. Về vị trí, Bạch Dinh nằm trên sườn núi lớn, địa chỉ tại số 4 đường Trần Phú, thành phố Vũng Tàu. Về lịch sử, Bạch Dinh được xây dựng từ năm 1998 đến năm 1902 dưới thời toàn quyền Đông Dương Paul Doumer. Ban đầu nơi đây được sử dụng làm nơi nghỉ dưỡng cho các quan chức Pháp. Sau đó thì Bạch Dinh từng là nơi giam lỏng vua Thành Thái trong những năm 1907 đến năm 1916 và cũng từng đón nhiều nhân vật quan trọng thời thuộc địa. Về kiến trúc, công trình mang phong cách kiến trúc châu Âu thời phục hưng với tường sơn trắng nổi bật kết hợp mái ngói đỏ. Bạch Dinh cao 19 m gồm 3 tầng. Nằm giữa một khuôn viên rộng lớn được bao phủ bởi rừng cây sứ, cây cổ thụ và hướng mặt ra biển. Nội thất bên trong trưng bày nhiều hiện vật cổ như đồ gốm từ thời Khang Hy, Trung Quốc và các tư liệu lịch sử liên quan. Điểm đặc sắc của Bạch Dinh đó là có một tầm nhìn tuyệt đẹp. Từ Bạch Dinh, các bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh biển thành phố Vũng Tàu từ trên cao. Bao quanh bởi cây xanh, Bạch Dinh là điểm đến lý tưởng để thư giãn và khám phá lịch sử. Đây là một trong những di tích quốc gia được bảo tồn, mang giá trị văn hóa to lớn. Các hoạt động tham quan các bạn phải thử khi tới đây đó là tản bộ dưới những con đường phủ bóng cây sứ hay tham quan kiến trúc và tìm hiểu về lịch sử qua các hiện vật. Cuối cùng là chụp ảnh lưu niệm với những khung cảnh đẹp và độc đáo. Bạch Dinh không chỉ là một di tích lịch sử mà còn là nơi kết nối con người với thiên nhiên và quá khứ văn hóa đầy ý nghĩa. Sau khi tham quan đã đời ở Bạch Dinh xong thì tụi mình tiếp tục đi phượt tới ngọn hải đăng Vũng Tàu với những con đường quanh co, uốn lượn. Dọc đường đi, tụi mình đã được ngắm nhìn những hàng cây xanh mát và khung cảnh thơ mộng của thành phố Vũng Tàu. Ngọn hải đăng Vũng Tàu là một trong những biểu tượng nổi tiếng của thành phố biển Vũng Tàu, đồng thời là ngọn hải đăng cổ nhất tại Việt Nam. Được xây dựng từ năm 1862 dưới thời Pháp thuộc. Ngọn hải đăng này nằm trên đỉnh núi nhỏ hay còn gọi là núi Tao Phùng, ở độ cao 170 m so với mực nước biển. Về kiến trúc,
Ngọn hải đăng có thiết kế hình trụ cao khoảng 18 mét, sơn trắng và nổi bật giữa nền trời xanh. Đỉnh tháp được trang bị một hệ thống đèn chiếu sáng mạnh mẽ, có khả năng phát tín hiệu xa tới 55 cây số, hỗ trợ cho tàu thuyền định hướng khi ra vào bờ. Bên trong tháp có cầu thang xoắn ốc dẫn lên đỉnh, nơi các bạn có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh thành phố và biển cả bao la. Khi lên đến đỉnh, ngoài việc tham quan ngọn hải đăng, bạn còn có thể thưởng thức món trứng gà luộc chấm muối tiêu xanh, một đặc sản bình dị nhưng hấp dẫn. Ngọn hải đăng Vũng Tàu không chỉ là một địa điểm tham quan nổi bật, mà còn là một nơi lý tưởng để thư giãn, ngắm cảnh và tìm hiểu lịch sử của vùng đất này. Sau khi vượt lên ngọn hải đăng xong thì tụi mình xuống và bắt đầu bữa trưa với món lẩu cá đuối, một đặc sản nổi tiếng ở Vũng Tàu. Lẩu thơm chua cay với những miếng thịt cá đuối thơm ngon, có thể ăn được cả xương. Xương cá đuối giòn rụm như miếng sụn vậy. Ăn no nê xong thì tụi mình nghỉ trưa ở quán cà phê Võng trên đường Hạ Long gần mũi Nghinh Phong để uống nước và nghỉ ngơi. Quán cà phê Võng này có view biển quá là đẹp luôn. Tới 2 giờ thì tụi mình check-in nhận phòng. Buổi chiều, tụi mình tiếp tục hành trình tới con hẻm hot hit nằm ở số 107 đường Trần Phú. Hẻm thông biển số 107 Trần Phú nằm tại thành phố Vũng Tàu, là một trong những địa điểm được các bạn trẻ yêu thích nhờ không gian yên bình, cảnh sắc đẹp và khả năng dẫn lối đến nhiều điểm thú vị. Đặc điểm nổi bật của con hẻm này là nằm trên cung đường Trần Phú, vốn là một trong những con đường ven biển đẹp nhất Vũng Tàu, chạy dọc theo bờ biển phía tây bắc của thành phố. Đi qua con hẻm này, bạn sẽ được dẫn xuống những khu vực bờ biển hoang sơ, ít người lui tới, rất lý tưởng để tận hưởng không gian yên bình và chụp ảnh. Về cảnh quan, con hẻm thông qua những rặng cây xanh mát, tạo cảm giác thư thái và dễ chịu. Đặc biệt, từ cuối hẻm, bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh biển Vũng Tàu với bãi đá tự nhiên sóng vỗ rì rào. Đây là một trong những điểm check-in hấp dẫn cho các tín đồ du lịch. Khác với sự náo nhiệt của những bãi tắm nổi tiếng như bãi trước hay bãi sau, khu gần hẻm 107 Trần Phú mang lại sự yên bình và hoang sơ, rất phù hợp cho những ai muốn thoát khỏi sự ồn ào của thành phố. Hẻm thông biển 107 Trần Phú là một điểm nhỏ nhưng mang lại trải nghiệm lớn, đặc biệt cho những ai yêu thích sự hoang sơ và tìm kiếm những góc nhìn độc đáo về thành phố biển Vũng Tàu. Nếu có dịp ghé thăm, hãy dành thời gian để khám phá nhé. Điểm cuối cùng của ngày đầu tiên trên mảnh đất Vũng Tàu đó chính là đèo nước ngọt. Tụi mình đã vượt ra đèo nước ngọt để ngắm hoàng hôn lúc 5 giờ chiều. Đèo nước ngọt là một cung đường đèo tuyệt đẹp nằm giữa huyện Đất Đỏ và huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Đây là điểm đến lý tưởng cho những ai yêu thích vượt và khám phá thiên nhiên nhiều khung cảnh biển trời hùng vĩ, hòa quyện với con đường đèo uốn lượn mềm mại. Đặc điểm nổi bật của đèo nước ngọt: đèo nước ngọt dài khoảng 5 cây số nối liền thị trấn Long Hải với huyện Đất Đỏ. Đây là một phần của tuyến đường ven biển đẹp nhất khu vực. Cảnh quan ở đây hùng vĩ, một bên là núi non xanh mát, một bên là bờ biển trải dài với làn nước trong xanh, tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt đẹp. Dọc theo đèo, bạn có thể bắt gặp những rặng cây phi lao, bãi đá hoang sơ và làn gió mát từ biển thổi vào, mang lại cảm giác thư thái. Khu vực quanh đèo có nhiều bãi biển hoang sơ như bãi Võ Nguyệt hay bãi Dinh Cô, nơi các bạn có thể nghỉ ngơi, tắm biển hoặc tổ chức cắm trại. Đây cũng là một nơi lý tưởng để ngắm bình minh hoặc hoàng hôn với ánh nắng vàng rực rỡ trên biển. Về lịch sử, đèo nước ngọt không chỉ là một điểm tham quan mà còn là nơi gắn liền với nhiều câu chuyện lịch sử, từng là tuyến đường chiến lược trong thời kỳ kháng chiến.
Các hoạt động thú vị tại đèo nước ngọt đầu tiên đó chính là phượt xe máy. Đèo nước ngọt là cung đường yêu thích của các phượt thủ nhờ độ dốc vừa phải và khung cảnh hai bên tuyệt đẹp. Thứ hai đó là check-in sống ảo. Với cảnh sắc thiên nhiên độc đáo, đèo là một trong những địa điểm chụp ảnh triệu view ở Bà Rịa Vũng Tàu. Đèo nước ngọt không chỉ là một cung đường mà còn là nơi các bạn có thể cảm nhận trọn vẹn vẻ đẹp của biển cả và núi non. Nếu bạn đang tìm kiếm một nơi vừa hoang sơ vừa thơ mộng để thư giãn hay khám phá, đừng bỏ qua địa danh này nha. Sau đó thì tụi mình phượt về lại thành phố, thưởng thức món hủ tiếu mực, một đặc sản khác của Vũng Tàu. Những miếng mực giòn ngon với nước súp ngọt lịm mùi hải sản và nước hầm xương, ngon quá xá. Chưa hết thì tụi mình tiếp tục đi ăn hải sản với món hàu nướng phô mai và hàu nướng mỡ hành, cùng với một vài món ốc như ốc xào dừa. Đến sáng hôm sau, để bắt đầu ngày mới ở thành phố thì tụi mình đã đón bình minh ở Mũi Nghinh Phong lúc 5 giờ sáng. Mũi Nghinh Phong là một trong những điểm du lịch nổi tiếng và ấn tượng nhất tại thành phố Vũng Tàu. Tên gọi Nghinh Phong có nghĩa là đón gió, phản ánh chính xác đặc điểm nơi đây, với mũi đất vươn dài ra biển luôn đón nhận làn gió mát mẻ từ biển cả. Với vẻ đẹp hoang sơ, hùng vĩ và không khí trong lành, Mũi Nghinh Phong là điểm đến không thể bỏ qua khi du lịch Vũng Tàu. Đặc điểm nổi bật của Mũi Nghinh Phong đầu tiên là về vị trí, nằm trên đường Hạ Long, gần khu vực bãi sau và bãi trước, rất thuận tiện cho việc di chuyển từ trung tâm thành phố. Mũi Nghinh Phong là mũi đất vươn xa nhất về phía biển ở Vũng Tàu, tạo nên một khung cảnh thiên nhiên kỳ vĩ và khác biệt. Về cảnh quan, phía trước là biển cả mênh mông, phía sau là núi non xanh mát, tạo nên sự hài hòa giữa núi và biển. Tại đây, các bạn còn có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh bãi Vọng Nguyệt và bãi Dứa, hai bãi biển hoang sơ và yên tĩnh. Ngoài ra, Mũi Nghinh Phong còn có một cổng trời độc đáo. Cổng trời là một trong những điểm check-in nổi tiếng tại Mũi Nghinh Phong. Đây là một lối đi dẫn ra biển, được bao quanh bởi hai bức tường vàng đặc trưng, tạo cảm giác như bước vào một không gian khác, nơi biển trời hòa vào làm một. Khác với những bãi tắm đông đúc, Mũi Nghinh Phong mang lại sự yên tĩnh và thoáng đãng. Đây là nơi lý tưởng để tận hưởng thiên nhiên, thư giãn và tránh xa sự ồn ào của đô thị. Các hoạt động thú vị tại Mũi Nghinh Phong phải kể đến như check-in sống ảo, với vẻ đẹp hoang sơ và cổng trời nổi bật. Nơi đây thu hút rất nhiều bạn trẻ đến chụp ảnh. Ngắm bình minh và hoàng hôn. Mũi Nghinh Phong là một trong những nơi ngắm bình minh và hoàng hôn đẹp nhất tại Vũng Tàu. Cuối cùng là dã ngoại và cắm trại. Không gian rộng rãi và thoáng mát của Mũi Nghinh Phong rất phù hợp để tổ chức các buổi picnic hoặc cắm trại qua đêm. Mũi Nghinh Phong là sự kết hợp hoàn hảo giữa thiên nhiên hùng vĩ và nét đẹp yên bình, thơ mộng. Nơi đây không chỉ là một điểm đến lý tưởng để chụp ảnh và thư giãn, mà còn mang lại cảm giác hòa mình với đất trời, giúp bạn quên đi những nỗi lo toan thường nhật. Nếu có dịp đến Vũng Tàu, đừng bỏ lỡ cơ hội khám phá Mũi Nghinh Phong nha. Ngay đối diện Mũi Nghinh Phong là cổng lên tượng Chúa Kitô Vua. Tụi mình tiếp tục check-in lên tượng Chúa, leo tới tận chỗ bàn tay Chúa, ngắm nhìn thành phố Vũng Tàu từ trên cao tuyệt đẹp. Tượng Chúa Kitô Vua là một biểu tượng nổi bật của thành phố Vũng Tàu và cũng là một trong những bức tượng Chúa Giêsu lớn nhất thế giới, được xây dựng trên núi nhỏ hay còn gọi là núi Tao Phùng. Tượng không chỉ là điểm du lịch nổi tiếng mà còn là nơi hành hương ý nghĩa đối với các tín đồ Công giáo. Về vị trí, tượng nằm trên đỉnh núi nhỏ thuộc đường Hạ Long, thành phố Vũng Tàu. Tượng cao 32 m với đôi tay dang rộng 18,4 m, được xây dựng trên một bệ khối vuông cao 4 m. Tượng được khởi công từ năm 1974 và hoàn thành vào năm 1993. Đặc điểm nổi bật của tượng Chúa Kitô Vua: tượng được xây dựng với hình ảnh Chúa Giêsu đang dang rộng đôi tay.
như ôm trọn lấy thành phố Vũng Tàu và biển cả bao la. Phần bên trong tượng có cầu thang xoắn ốc gồm 133 bậc thang dẫn lên vai tượng, nơi các bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Vũng Tàu từ trên cao. Về cảnh quan thiên nhiên, đường lên tượng dài khoảng 1 cây số với hơn 800 bậc thang, được bao quanh bởi cây xanh mát mẻ. Từ đỉnh núi, các bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Vũng Tàu, biển Đông và những con tàu ngoài khơi. Tượng Chúa Kitô Vua không chỉ là điểm tham quan, mà còn là nơi các tín đồ Công giáo tìm đến để cầu nguyện, thể hiện lòng thành kính. Các hoạt động thú vị tại tượng Chúa Kitô Vua đó là leo núi và rèn luyện sức khỏe. Hành trình leo lên tượng là một trải nghiệm thú vị, giúp các bạn vừa rèn luyện thể lực và tận hưởng khung cảnh thiên nhiên trong lành. Check-in và sống ảo. Tượng Chúa Kitô Vua là một trong những biểu tượng của Vũng Tàu, rất thích hợp để chụp ảnh lưu niệm. Cuối cùng là ngắm hoàng hôn. Đây là một trong những điểm ngắm hoàng hôn đẹp nhất ở Vũng Tàu với ánh nắng vàng phủ lên biển cả và thành phố. Một số lưu ý khi tham quan tượng Chúa Kitô Vua. Về thời gian mở cửa, thường thì từ 7 giờ sáng đến 5 giờ chiều. Về trang phục, vì đây là địa điểm mang tính tôn giáo nên các bạn nên ăn mặc lịch sự, tránh mặc đồ quá ngắn nha. Tượng Chúa Kitô Vua không chỉ là một công trình kiến trúc tôn giáo kỳ vĩ, mà còn là nơi mang đến những trải nghiệm đáng nhớ, từ hành trình leo núi khám phá kiến trúc đến ngắm cảnh thành phố và biển trời bao la. Đây là điểm dừng chân lý tưởng để hòa mình vào thiên nhiên và tận hưởng không gian yên bình giữa lòng thành phố Vũng Tàu. Leo xong cũng khá là mệt thì tụi mình tiếp tục đi ăn món bánh khọt. Bánh khọt thì khỏi nói rồi, quá là phổ biến. Chỉ cần chụp lên thôi là người ta biết ngay mình đang ở Vũng Tàu luôn. Bánh khọt với bột chiên lên giòn rụm, cuốn cùng với rau sống và nước mắm ngọt, quá là đã. Tụi mình ăn một đĩa lớn mà vẫn muốn ăn thêm. Địa điểm mình chọn để ăn món này đó là bánh khọt miền Đông nằm ở số 59 đường 3 Triệu. Giá chỉ có 35k cho một đĩa lớn thôi nha, quá là đáng để thử. Ăn xong thì tụi mình đi trekking ở đồi con heo. Đây cũng là điểm cuối cùng mà tụi mình đi, kết thúc hành trình du lịch Vũng Tàu 2 ngày 1 đêm. Đồi con heo là một trong những điểm tham quan độc đáo tại thành phố Vũng Tàu, thu hút du khách nhờ vẻ đẹp hoang sơ, không gian yên tĩnh và tầm nhìn toàn cảnh thành phố lẫn biển trời bao la. Một số thông tin về đồi con heo. Về vị trí, đồi nằm trên đường Phan Chu Trinh, thuộc khu vực bãi sau Vũng Tàu. Về tên gọi thì có 2 giả thuyết chính. Thứ nhất là do trước đây người dân ở đây họ chăn thả gia súc, trong đó có heo, nên gọi là đồi con heo. Giả thuyết thứ hai đó là tiếng gió heo heo thổi trên ngọn đồi. Đây chỉ là giả thuyết thôi chứ mình cũng không chắc là nó có đúng hay không, hoặc cũng chỉ đơn giản là một cái tên dân dã. Đặc điểm nổi bật của đồi con heo. Về cảnh quan thiên nhiên, đồi con heo có địa hình thoáng đãng, hoang sơ với những bãi đá nhỏ, cây cỏ dại mọc rải rác. Lúc mình lên thì có một vài cây hoa anh đào nở rộ, rất là đẹp, tưởng chừng như đang ở Nhật Bản vậy. Đứng từ trên đồi, bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh bãi sau, đường Thúy Vân và bờ biển trải dài trong ánh nắng. Đây là một trong những điểm ngắm hoàng hôn và bình minh đẹp nhất Vũng Tàu, với ánh nắng vàng cam phủ lên mặt biển và thành phố. Với vẻ đẹp mộc mạc, thiên nhiên gần gũi, đồi con heo thu hút nhiều bạn trẻ đến chụp ảnh. Bãi đá, thảm cỏ và con đường đất nhỏ trên đồi tạo nên khung cảnh đầy chất nghệ thuật. Khung cảnh của đồi con heo cũng sẽ thay đổi theo mùa. Vào mùa khô thì đồi có vẻ đẹp hoang dã với thảm cỏ cháy vàng. Còn vào mùa mưa thì cỏ cây xanh mướt, mang đến sức sống mới cho đồi. Các hoạt động tại đồi con heo các bạn có thể trải nghiệm như ngắm cảnh và thư giãn. Không gian yên bình trên đồi rất thích hợp để thư giãn, đọc sách, hoặc chỉ đơn giản là ngắm cảnh. Chụp ảnh kỷ niệm. Đây là nơi được nhiều nhiếp ảnh gia và du khách lựa chọn để chụp ảnh cưới, ảnh kỷ yếu hoặc check-in.
Đồi con heo là nơi bạn có thể hòa mình vào thiên nhiên, tận hưởng không khí trong lành và chiêm ngưỡng vẻ đẹp hoang sơ của thành phố biển. Đây là điểm đến lý tưởng cho những ai muốn tạm xa nhịp sống hối hả, để tìm kiếm sự bình yên và trải nghiệm khung cảnh tuyệt đẹp từ trên cao. Nếu bạn yêu thích khám phá và chụp ảnh, hãy thêm đồi con heo vào danh sách các điểm đến ở Vũng Tàu nha. Vậy là video ăn chơi sập Vũng Tàu 2 ngày 1 đêm sẽ kết thúc tại đây. Hy vọng qua video các bạn có thể biết thêm được những điểm đến tuyệt vời nhất, cùng những món ăn ngon tuyệt phải thử để có thể cảm nhận trọn vẹn được linh hồn của vùng đất Vũng Tàu. Nếu thấy hay, hãy tặng cho mình một like, một lượt đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra những video tiếp theo nha. Nếu bạn đã có những trải nghiệm thú vị nào ở nơi này hay có những điều gì thắc mắc thì hãy cứ bình luận ở phần phía dưới nha. Mình sẽ trả lời nhiệt tình luôn. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chúc mọi người một ngày tốt lành.